Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed, Noble, and Enlightened One. Namo Saranto Sucedo Ye Alahadi Samyak-sambodhi. Namo Saranto Sucedo Ye Alahadi Samyak-sambodhi. Namo Tathagata Toya Daya Alahade Samyak-sambodhi. Namo Tathagata Toya Daya Alahade Samyak-sambodhi. The unsurpassed, profound, subtle, and Buddha. In 1,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive the moment within my sight and hearing, I vow to fathom the dusk of one's true natural meaning. Sham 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 Wei Now Rising One Jian Nam Zhang Luo Jing Jian Wen De Shou Shi Yuan Jian Ru Lai Shen Shi. The Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Shamini, all good advisors of Mitofo. Chư Phật Bồ Sát, Diệu Chủ, Chư Phụ Sang, Shamini, Đô Vệ Sang Chư Sư, Mitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Sư Phụ, kính thưa Sư Cô, kính thưa quý vị trí thức A Di Đà Phật. Okay, we are in the third month of 2012, on the third day, and we're here in Rosemead, California, to talk about the Vajra Sutra. We're on slide 100. Talking about Anuttara-samyak-sambodhi, which is Sanskrit for unsurpassed, proper, and equal right enlightenment. Anuttara-samyak-sambodhi là vô thượng chánh đẳng chánh giác. This is a term that's not translated into English, because it's an honorific designation for the ultimate fruit of Buddhahood. Đây là một cái danh từ mà không dịch ra được, tại vì đây là cái biệt hiệu của Phật đạo, Phật hóa. Anuttara means unsurpassed. Anuttara là vô thượng. Samyak, tam miệu, means proper and equal. Sambodhi is right enlightenment. Tam bồ đề là chánh giác. Okay. It is unsurpassed. You usually look at this term and you explain this term by going the reverse direction. Thường thường quý vị nhìn cái chữ này, ta nổ ra la tam miệu tam bồ đề, thì quý vị đi ngược lại. You explain it from Sambodhi first. Nhìn cái chữ tam bồ đề trước. Sambodhi means right enlightenment. Tam bồ đề có nghĩa là chánh giác. What's the right enlightenment? It is the enlightenment of the the two vehicles. Chắc chánh giác là nói về cái sự giác ngộ của các vị nhị thượng. They understand. They have the proper understanding. Các ngài có cái sự hiểu biết chân chính. What is that understanding? Cái sự hiểu biết của bên nhị thừa là sao? They understand something that the rest of us do not understand. Các vị nhị thừa đó, họ tu cái pháp đó thì họ hiểu, họ đắc được cái sự hiểu biết mà người thường hiểu. There's no way for us to understand, to have that kind of wisdom.
cái người thường dân, người thường như chúng ta thì không hiểu được cái mà cái gì thừa hiểu được. So the two vehicles, the practice that done, the two vehicles done, and they accomplish either arhatship or pratyeka Buddhahood. Thì bên nhị thừa họ tu thì họ tu cái pháp để đắc được A La Hán quả hoặc là đắc được cái Bích Chi Phật quả. And once they reach arhatship or pratyeka Buddhahood, hoặc là khi mà các ngài đắc được A La Hán hoặc là đắc được Bích Chi Phật rồi, then they understand something that's extraordinary. Thì họ thấy được và hiểu được một cái mà rất là tuyệt vời. They realize that the self doesn't exist. Các ngài thấy rằng cái ngã không có ngã. There's no self. There's no self whatsoever. Không có cái ngã gì hết. Okay. Why is it extraordinary? Tại sao nó tuyệt vời như vậy? Nó tuyệt vời như vậy because for us everything revolves around the self. Tại sao chúng ta người thường như là thì trung tâm là cái vũ trụ là trung tâm, cái ngã là trung tâm của vũ trụ, đúng không? Everything in our world revolves around the self. Cái thế giới chúng ta ngã là ở giữa. Okay? It dictates everything we do. Ngã chúng ta nó điều khiển tất cả mọi sự. The one thing that the self likes to do is what? Ngã thích làm gì? Ngã thích làm gì? It likes to be in control. It likes to be in control. It likes to be the boss. Ngã thích làm chủ. And an offshoot of that is that, what Mr. Tram just said, is that its feel is great. It is. It is in control because it feels it's the greatest there is. Therefore, it deserves to be in control. Tại vì một khi mà ngã nó thích tự chủ rồi, tại vì sao? Tại vì nó nghĩ rằng ngã quá đặc biệt này, quá hay này, thành ra xứng đáng để làm tự chủ. Does it ring a bell? Nghe quen thuộc không? I'm so special. How come you don't like me? Mình đặc biệt, tại sao mà thầy không thích tôi? How can you like someone else better than you like me? Làm sao thầy có thể thích một người khác hơn thầy thích con được? How can my mother like me like someone else better than she likes me? Làm sao mẹ tôi thích người khác hơn thích tôi được? How is it possible? It's impossible. Không cách nào có thể chấp nhận được. Right? Because we are the center of the universe. Tại vì ngã đó, nó nằm ở giữa trung tâm của vũ trụ. Think about that. And that's precisely why, if you understand that, the one thing you need to avoid, to learn to avoid, and it's a lesson every one of us keeps on making, the kind of mistake that most of us keep on making over and over again, is to offend someone else's ego. If you belittle someone else, and you hurt their ego, they will never forgive you, because that's the most important thing to do. Ai cũng vậy, ai cũng sẽ thường có cái lỗi đó là chuyên môn xúc phạm đến cái ngã của người khác. Một khi xúc phạm ngã ra rồi, người ta không bao giờ tha thứ mình. Okay. And that's you can tell that those are confused people. Những cái người mà khi một ngã mà bị xúc phạm mà không tha thứ được, những người đó gọi là phàm phu. They cannot forgive. Không thể nào tha thứ được.
Does it ring a bell? You offended me. I'm done with you. I'm never speaking to you again. Một khi một quý vị xúc phạm tôi á, là xong rồi. Tôi không bao giờ nói chuyện với quý vị. I will never forgive you. Does it sound familiar? If you offend an arhat or offend a practical Buddha, they laugh. They laugh it off. They don't even remember. Khi mà chọc cái người A-la-hán, chọc người Bích Chi Phật, họ cười, vì xòa, họ quên được. Mình quên được, we cannot forget. Does this sound familiar, my text? You dare call me so. I will make you remember. Okay? And that is self-radical. Because you attach to something called the self, and therefore you are hurt. Tại vì chúng ta chấp vào cái ngã, thì chúng ta bị thương, bị xúc phạm. Can you thought about that? Yêu như nghĩ chuyện đó chứ? Can you feel for those whose egos are hurt and they cannot find in themselves to forgive others? Quý vị thấy những cái người mà đã bị xúc phạm và không thể nào tha thứ người khác, thấy họ khổ. You see how much poison there is in the heart. Quý vị thấy cái tim của họ nó có nhiều cái hận thù, có nhiều cái cay đắng, có nhiều cái độc địa ở trong. Tại vì họ không thể nào xả được, because they cannot let go. That is suffering. What our teacher would call it. They can be reciting Buddha's name until the day they die. They cannot let go. They suffer until that day. Quý vị biết không? Quý vị có thể niệm Phật cho tới khi quý vị chết luôn đó. Mà quý vị không thể nào tha thứ một người khác. Và quý vị khổ đến khi quý vị tắt thở. Để dễ sợ. Cái tim quý vị nó còn độc. Because your heart is filled with poison. Still, you cannot let go of the poison. The poison that you choose to keep. Cái độc địa này mình tự mình chọn nha, mình chọn giữ trong tim mình. You realize that? I see people getting so upset at others, and they say that I will never forgive this person. Okay, that is suffering to me. Đây là cái khổ trước mắt rồi. And there's no. They can't simply let go. They cannot let go. Họ xả được. Tội dễ sợ. Okay? So, if they cultivate the Buddha Dharma, they keep on cultivating, and someday they reach a level of the two vehicles attainment, which is they realize that there is no self, and therefore it's easy for them to let go. Một khi những cái người đó mà tu Phật pháp thì có cái cơ hội để một ngày nào đó mà đắc được cái quả vị của bên nhị thừa thì họ có thể xả được. Okay? The no self is reflected in the ability to forget and forgive. Cái vô ngã được thể hiện ra bằng các cái khả năng có thể quên và có thể tha thứ. Any questions or comments? Ai có ý kiến và thắc mắc gì không? Does anyone would like to share with me a story of how much you hate someone else and you cannot let go? Ai muốn kể cho đại chúng nghe là cá nhân mình cũng ghét cay ghét đắng một người khác mà không có thể nào mà xả được, không thể nào tha thứ được không? I know at least a few people. Tôi quen với một vài
present here today. Yes? Don't look down, you can look at me in the face. You look down, you betray yourself. Cái nhìn cái cúi đầu xuống là cái gì đó, là tự thú nhận mình là người đó. Now everyone's looking at me. You are so phony. Bị xạo dễ sợ. To forgive is something so difficult to do, isn't it? Mình tha thứ một chuyện khó mà không thể được. Think about it. It is so difficult to forgive. Someone you hate so much. Làm sao mà có thể tha thứ một người mình cay. I remember when I first started as a left form person. Lúc đầu tôi bắt đầu tôi tu là người xuất gia. I hated this fully ordained my disciple, my Shishya. Hôm đó tôi rất cay đặt một cái vị tỳ kheo này, đệ tử này tiếng Hoa. I blame him for as one of the major reasons why I left the DIA. Tôi thù hận ông này tại vì tôi đổ lỗi với ông là lý do, một cái lý do chính lớn nhất tôi rời bỏ cái hệ thống của thầy tôi. I hate him so much. Tôi thù dễ sợ, tôi cay thù dễ sợ. Tôi nói là I felt totally justified. Hồi đó tôi thấy rất là chính đáng, because I fail to understand how a senior level disciple of Master Shen, làm sao một cái người cao hoàng đệ tử này là cái món có thể có những cái hành động mà nó would behave in a way to me so despicable. Hành động tôi khó chịu vậy sao? Tôi tha thứ gì? And I felt so justified. I said, hey, he doesn't deserve to be up there. Mà tôi trách ông xứng đáng là tôi bị cao hoàng như vậy, tôi bị lãnh đạo. I blame him. Maybe you're right. How could you? And you know, it's so easy to do that. And then because you're a failure, so you blame the failure on someone else. Sound familiar, huh, Vicky? It's so easy. You know, when you fail, it's so natural to blame the failure on someone. Thường khi mà thất bại, khi người mà thất bại, thường đổ lỗi như thế. Does it sound familiar? Huh? I speak from experience as a monk. Tôi không phải nói chuyện tầm phào đâu, đó là sự thật cá nhân tôi như vậy. My Dharma is alive. It's a fully experience. Cái pháp tôi nói cái việc là cái pháp mà tôi đã từng qua rồi. This is not imagination. It's not something I watch in a movie, even though I tend to romanticize it a little bit. Okay. And amazingly, my only saving grace is that I said, okay, so he's the fault, he's to blame. Vì cái may mắn của tôi như vậy, tôi nói, ok, người này công nhận người này không xứng đáng. Người này sai lầm. I think he's wrong. But I cannot allow his wrong to get me down. Tôi không cho phép cái người này, cái sự sai lầm người này làm cho tôi thất vọng cả cuộc đời. So I said, if I were to remain a leftful person, then I promised myself that one of my criteria of success as a monk is that I was able to let go of my hatred of this man, this monk, and bow to him. Tôi lúc đó tôi may mắn cũng như lúc đó, cũng như lúc trẻ như vậy, điên cuồng lắm. Nên có một cái tư tưởng một cách điên rồ, nói là nếu tôi là người xuất gia thì tôi coi cái sự thành công của người xuất gia của tôi là bằng tất cả cái khả năng
có thể tha thứ được cái người thầy này và nảnh nệ người thầy này, trong tâm hoàn toàn không còn oán hận. And I promise myself that as long as I remain a monk, then one of my criteria of success is that I must be able to let go of this hatred of this monk. Otherwise, I do not want to be that full person. Nếu không tôi là thất bại. So I turn my failure into success. Tôi quyết định là cái sự thất bại của tôi nó phải sự thành công. I turn his failure into my success. Tôi coi sự thất bại của ông là sự thành công của tôi. Any questions or comments? Hỏi câu gì thắc mắc gì không? Is there question number 10? Có ai muốn hỏi câu hỏi khó khăn thứ 10 không? I leave myself open for question number 10. Tôi mở cửa cho quý vị có quyền hỏi câu số 10. My point to you, yes. Can you forgive if you don't, if you forget? It's kind of technical. Mình có thể tha thứ khi mình quên không? You know, some scars, you don't. You tell yourself, if you really hurt, discard it. The scar doesn't disappear. That's right. You agree? Yeah. You know, like I have scars in my body that I hurt myself since I was like a 10-year-old, and it's still here. It changed colors, but it's still there. Every time I look, I wash my, I take a shower and I scrub myself. Say, there's still this scar here. The scar is still there. You don't forget. That means you did not forget. You are not able to forget. The scars is something is there. You don't forget. So It doesn't hurt as much as before, but it's still there. So I find it hard to believe you can forget. You can deny it, but I don't think you can forget. I feel that way. You can't forget, but you can forgive. Right? That was what. So you can forgive, but you don't forget. Well, forget what? The hurt. Okay. Once you forgive, then you can forget. You don't know about that. I say this. Sometimes you have so many bad things happen to you. You turn around and you forgive them, but you can't forget what they inflicted on you. Then you haven't forgiven yet. Mà nói nhiều khi mình có nhiều người ta hại mình quá, người ta làm mình khổ sở quá, mình có thể tha thứ là được, nhưng mình cũng quên, mình tôi nó trả ngược lại, trở lại ngược lại. Như vậy bà chưa tha thứ. If you are able to forgive, you are able to erase it. Nếu quý vị có thể tha thứ thì quý vị có thể quên được. You cannot forgive and you cannot forget. Nếu quý vị không tha thứ được, không thể nào quên được. So you have to work on the ego to forgive. If you can forgive, then the other stuff might. That same entity, the same person who can forgive, is able to forget. One leads to the other. Phải có thể tha thứ, có thể quên được. Okay. Yes. But what about the scar? If the scar is there? The scar is physical. The scar has two components. The scar and the memory of how it came about. That's almost the same thing as forgiving and not forgiving. No, it isn't, honey. You know, the physical thing is there. Yeah, I see. But what really hurts is the memory of how it got there, how it happened.
It's that memory that hurts more than the scar. The scar no longer hurts, but the memories still hurts. What you're forgiving is the hurt. Okay? The hurt that's inflicted on you. Cái thèo á, nó còn đó, nhưng đều cái thèo nó có hai cái phần là cái thèo, tức là mình bị cái thèo. Nhưng điều cái quan trọng hơn nữa là cái phần thứ nhì là mình nhớ tại sao mình có cái thèo. Cái nhớ của mình có cái thèo đó là cái mình không thể tha thứ được, mình không thể quên được. Okay. Cái quên cái nhớ chứ không phải là quên cái thèo. See, when you forgive the pain that was inflicted upon you. Okay? And therefore, it's easier for you to ignore the physical scar. Một khi quý vị có thể tha thứ được rồi thì quý vị có thể dễ dàng mà quên được cái vết thẹo đó. Yes. I'm just wondering, let's say you get hurt, if you have an emotional scar, there's no physical scar, so what corresponds to that aspect of the physical scar? I mean, wouldn't the only thing that the scar that's still there be a memory? I don't understand the question. Like if you're talking about a physical scar, I can see how you say, you know, the memory, you forget the memory is gone, but you still have a physical scar that's there. But Yeah. if the hurt was some emotional damage, Yeah. then if the memory is gone, what's the correlate of the physical scar? What is there that's still there? In the What's emotional- still there is just happen to be physical. It's just the door has been damaged. Now it has a hole. But if it's emotional, it's not physical. Isn't there some other correlate? The emotional can be repaired. The physical is just still there. It So doesn't bother you anymore. It's just like you lost an arm. You don't have to use an arm, so what? You just adjust. So in the emotional case, there isn't some scar aspect that is always there that doesn't go away. You need to separate two things. The physical versus the emotions. The emotions is what hurt you, not the physical. Think about it. Quý vị phải nhớ hai cái chuyện này. Cuộc đời chúng ta nó có hai cái phần. Một cái phần đó là cái thân thể, một cái phần đó là cái cảm giác. Okay? The fact that you go to Iraq and step on an IED and landmine and lost both your legs. Quý vị đi lính qua bên Iraq, quý vị dẫm lên cái mìn đó, mất hai cái chân. Okay? You lost, you use your legs now. Now you have two stumps. Quý vị còn cái đùi, còn cái đùi thôi, không còn cái chân nữa. That's the way it is. Okay? Physically, you have no more legs. What really hurts is that memory of those two legs that you no longer have. Cái chân mình không còn á, nó không còn thôi. Cái khổ nhất á, khổ tâm nhất á, mà những người chiến sĩ, mà những người hiện bây giờ người ta không giúp không được á, là cái tâm của họ đó vẫn còn nhớ hai cái chân mà họ thiếu. Họ khổ sở vì thiếu hai cái chân, chứ không phải khổ sở vì không có chân. The real hurt is not primarily from the use of the legs. It's the lack of the use of the legs that bothers you. Consider it to someone who learned Buddha Dharma and say, okay, so now I lost my two legs. I can do without two legs. I can learn to do without my two legs. Quý vị học Phật Pháp, quý vị đừng thầy cũng giảng, quý vị không có chân thì học tìm cách sống mà không có chân. So what you're learning is not to let the loss of your legs bother you. Là quý vị học cái cách mà đừng để cái sự mất hai cái chân của chúng ta làm chúng ta khổ sở. Then you're not suffering from it. Thì quý vị không có khổ. Think about it. You're suffering because you allow yourself to suffer. You choose to say, I am so miserable because I no longer have two legs. The same exact person
another person who also lost 2 legs could have said, okay, so I lost my 2 legs. Now I learned to do without my 2 legs. It's not that funny, is it? Because I saw this thing, this man, his hero here, who shook hands with Bush, and later, because he lost 2 legs, and then later, he was a hero. Okay, he was participated in Bush's second inauguration as president, and then later on he became an alcoholic. He couldn't take it. Okay, so he had to drink for him to forget the pain. The legs, they're not there anymore. But he couldn't handle the fact he has no more legs. It's a pretty big thing to have to do. Yeah, it takes a lot of adjustments. Yes, but at least yes. No, to bring it back to forgiveness. Going back to forgiveness, yes. Back to See, forgiveness, that's how we got it. forgiveness and yeah. I have a much bigger problem with people who can't forgive me than me forgiving other people. Mà nó về tha thứ, cái mà tha thứ thì dễ đối với ông, cái mà khó nhất là cái người không chịu tha thứ cho ông. Don't you agree with me that deserve to die? Vì đồng ý những người không tha thứ mình được, họ đáng chết đúng không? No. What? Don't you agree that they deserve to die? These people who cannot forgive you, No, they don't deserve to live. I would say that all of them are pretty well justified. I wouldn't want him to give me more grief again. Yes. Go back to Thomas's question. I think what he means is that, like, when you got injured, you remember the scar that you have, and it reminds you of that incident. When he's talking about an emotional scar, but there's triggers that will bring those things up. If you still carry that around emotionally, you'll maybe see somebody that will remind you of that person, and then there's a scar there too. It's not on your body, but it's still there, still alive. Yeah. So I think that's what he's referring to, or is there correlative? There is. Yes, we're talking about physical scars versus emotional scars. The physical scars, you can handle them. It's the emotional scars you can't. See, humanity, mankind, invents a way to help you deal with your physical scars. But mankind does not know how to help you deal with your emotional scars. Agree or disagree? Quý vị biết không? Cái vết thương có 2 phần, cái phần vết thương là cái thương về cái thân thể, phần thứ nhì vết thương về cái cảm xúc. Cái nhân loại có thể giúp chúng ta có những phương pháp để đối phó với cái vết thương của cái thân thể. Nhưng đều nhân loại không có phương pháp để giúp chúng ta đối phó với vết thương của cái tâm hồn, vết thương của cái tình, của cái xúc cảm. They don't know how to do it. Agree or disagree? Some ways I agree, some ways I don't. Okay. Well, at least we're making progress. Doesn't bother me. Okay. What is suffering? Cái khổ là cái gì? What is suffering? Anyone? Suffering is a feeling. Cái khổ là cái xúc cảm. What? It's a feeling. Feeling that we can let go of. Khổ, cái xúc cảm mình không thể xả. Because that stirs us up. Cái xúc cảm nó làm chúng ta khó chịu vậy.
will teach you how to calm your mind. Những cái tôn giáo khác giúp quý vị dạy quý vị những phương pháp mà để lắng cái khó chịu, lắng cái tình cảm nó xuống. Through things like meditation, bằng phương pháp như thiền, with things like reciting words, things like reciting the mantra, tụng cái chú. Okay? Things like yoga, như làm yoga. Okay? Things like qigong, luyện như khí công. All those things are designed primarily, okay, to help calm your mind down. Những cái phương pháp đó là những cái phương tiện để giúp quý vị lắng cái tâm, làm cái khổ nó bớt khuấy động. And you know what? They do not eliminate the source of those feelings. Nhưng đều những cái phương pháp đó không thể nào nhổ tận gốc cái khổ, cái xúc cảm. Think about it. You can only forget it temporarily, but you cannot forget. Quý vị có thể quên, tạm thời quên, nhưng quý vị không thể nào tha thứ được. Agree or disagree? Okay. Only Buddhism. This is why in meditation, you should be very careful about when you learn meditation. Tại quý vị khi bị tu đó, quý vị phải chú ý tới hai cái phần. You can learn a practice, you can undertake a practice. Quý vị có thể dùng cái phương pháp để mà tu tập. Whether it's meditation, quý vị có thể thiền. Whether you do maintain mantra, quý vị có thể dùng chú. Whether you do yoga, hoặc quý vị có thể tu yoga. Okay? Any of those practices. Okay? They're very helpful to help you to calm your mind. Những phương pháp đó có thể giúp quý vị lắng cái tâm xuống. So you reduce your suffering, you reduce your agitation, your emotional agitation. And quý vị, cái tâm quý vị nó bớt bị áp động. We agree? It's proven, all those methodologies have been proven to be very effective at helping you reduce your agitation. Những phương pháp đó đã được qua cái lịch sử của nhân loại có cái khả năng giúp quý vị lắng xuống cái sự khổ, lắng xuống cái sự dây động, khuấy động của tâm hồn của quý vị. Okay? That's very effective, but they don't eliminate the source of those agitation. Đều cái sự thất bại của họ là họ không có cái khả năng để cái pháp đó, những cái pháp họ tu nó không có khả năng để nhổ cái tận gốc cái sự khuấy động, nhổ cái nhân của khuấy động đó. They are unable to remove the root source of your agitation. Agree, disagree? Yes. Well, what do you say the root source is? It's your reaction to everything that happens, right? So the root source is yourself. I'm only pointing out to you at a very superficial level from a third-party observation viewpoint. Tôi đang nói về cái gì, nhắc cái gì về cái địa tam nhân mình nhìn nữa. You look at people or you look at yourself. Okay? And you say, the practice I undertake. Okay? Is only successful if I'm able to forgive. Tôi nhắc cái vị là bất cứ phương pháp gì quý vị tu nó chỉ có thể có ý nghĩa, có sự thành công nếu như quý vị có thể tha thứ được. The objective of the practice is to able to forgive, not to calm yourself down. Cái mục tiêu cuối cùng của phương pháp quý vị tu là để có thể tha thứ, không phải để mà chỉ là lắng cái tâm mình xuống. Because you don't, if you are unable to forgive, then you still have a chance to get agitated again.
Nên quý vị không thể tha thứ được, trong tương lai quý vị sẽ bị khuấy động lại. Agree or disagree? And this is what we cultivators base ourselves. Thành ra cái đây là những người biết tu, người ta hiểu được cái sự phân biệt đó. You see that? And let me remind you of my story about that monk that hated so much, because I was agitated by him, and he did me a favor by helping me set a goal for myself. I said, I will no longer allow him to agitate me. I'll have to get rid of him as a source of my agitation. Anh quý vị nhớ hôm nay thầy nói kể cái chuyện quý vị tăng kháng khiến thầy hận thù. Quý vị thành tôi, cái người đó thì làm ơn cho tôi, thầy người đó giúp tôi hiểu rằng, quyết định rằng tôi phải nhấc bứt cái gỗ, bứt cái nhân này. Tôi sẽ tha thứ ông. Yes. You can will yourself to change your attitude towards somebody. You can make yourself have to take. I guess that's what you did. No, not at all. Not at all. It's called denial. What you're talking about is denial. No, it's not. Yes, it is. Okay, we disagree. You don't know what you're disagreeing with. I know it's denial with you. I insist. Okay, whatever you say. The self is perfectly able to practice self-denial. Until, see, you're so coarse, you can't even realize that you are practicing self-denial. That's how coarse people are. One look, I can tell right away. Rồi đi ngang là thầy biết được là that's all Vietnamese joke. Kinh điển nhiều cái cười. Ngã rất là nhẹ. Nó có thể từ dối, từ lường dối một cách rất là nhẹ. Yes. So only our heart fourth level doesn't have any more ego. They are able to forgive without any trouble. Truly forgive. Truly forgive. They say that I forgive you. Okay? And then they get hurt again. They say I forgive you again. They get hurt again. I forgive you again. Isn't that incredible? Think about that. Cái vị nghĩ lại chứ coi. Người A-la-hán có thể tha thứ được. Mình tha thứ rồi, tha thứ một lần rồi, bị hại một lần cái gì, tha thứ lần cái gì, bị hại lần thứ ba, tha thứ lần thứ ba, cứ tha thứ hoài. Dễ sợ. That's why it's called they have ended suffering. Bởi vậy người A-la-hán gọi là liễu khổ. They can no longer suffer. Because you think that suffering stops? No, suffering comes in you in waves. Quý vị đừng don't make faces like that. Quý vị đừng có tưởng khổ nó tới một lần đâu. Khổ nó tới như cái hạt sóng vậy. Nó không bao giờ nó ngừng hết. And after said, they have ended suffering. Người A-la-hán, người đã liễu khổ rồi. Không thể nào khổ được nữa. Có nghĩa là cứ tới là tha thứ, tới là tha thứ, endlessly. That's reality of the mind. Yeah. Well, sometimes it takes a little longer to forgive others. Thực thật là nhiều khi họ phải bỏ tốn thời giờ một tí, maybe a few months or a few years before they forgive. But it's not sort of hard to forgive those Iraqis who make you lose your two legs, okay? Thực thật là cái người mà mất hai cái giò đó, khó mà tha thứ một cách là dễ dàng như vậy. It takes years, but eventually forgive. It took me years before I forgive that man. Tôi tốn cả 7-8 năm tôi mới tha thứ được như thế. Because no one asked me question number 10, so I'll give you the answer to question number 10.
Such a lonely place being a Dharma master. They don't fall into my traps anymore. Any questions? I don't might be good. Okay. So part of the practice is to be able to recognize the Dharma you're practicing, the real text. Let me share with you, the one that I shared with you, my personal experience has been that you have to be able to see that the Dharma you practice will be able to allow you to forgive what is not forgivable. That's the only true test. Quý vị biết không? Cái pháp mà chúng tôi so sánh cái pháp có thể cho phép chúng ta tha thứ cái người mà không thể tha thứ được. Yes? So, every time you have this feelings of hatred, the anger that arises within you, you ask yourself, how much longer before I can forgive? Quý vị, vì cái pháp quý vị đô, cái vị một dầu, im tâm nó khuấy động lên, cái sự hận thù, cái lửa giận, lửa hận, nó đốt, nó nung cháy quý vị. Quý vị tự hỏi, còn bao lâu tôi có thể tha thứ? How much longer can I forgive him for making me so miserable? And he's so despicable, isn't he? He's so wrong. So wrong. There's nothing right about it. Right? How soon before you can forgive? Chừng nào để tha thứ? Yes. Usually those kinds of issues are deep karmic debts between the people, the person. It's really, we get emotionally involved in it, but actually when we take a step back, it's actually a debt that we owe or that's owed to us. Mostly we owe. That's why we get back. Nói là cái đó còn lớn là cái đó là lý do mình không thể tha thứ là mình có cái nghiệp lực, cái nợ của cái nghiệp mình có thể tha thứ. Yes, one side, yes, but your kung fu, your dharma, your practice can help you flip and end it right there. Maybe you have to pay for another 20 lifetimes when you practice the right dharma, you cut it off right there. And you resolve it right there. Đúng, cái nghiệp nợ mình, cái nợ từ cái nghiệp đó, mình phải đảm, mình khó mà trả xong. Như tôi nói, nếu quý vị tu đúng cái pháp đó, thì cái pháp đó có thể giúp quý vị chặt nó ngay lập tức được rồi. Không cần phải trả, không cần phải chịu đựng cả 20 kg. Okay, case in point, cái bằng chứng là Devada never could forgive the Buddha. Bằng chứng là ngài Devada không thể nào tha thứ được Đức Phật. Because the Buddha forgave him already. Even though the debt hasn't been repaid. Mặc dù cái nợ chưa trả xong, Niệm Phật đã tha thứ. But the Buddha forgave him already. It's Devada who cannot forgive the Buddha. Chỉ có ngài Devada mới không thể nào tha thứ Đức Phật thôi. So who's suffering? Ai khổ? Devada ultimately suffers. Cuối cùng ngài Devada là người phải khổ. Đức Phật là khổ. Buddha doesn't suffer. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So that's the right environment. Enlightenment. Cái đó là cái chánh giác. Of the two vehicles. Cái đó là cái chánh giác của nhị thượng. So far so good. You see,
This morning we talked about the Buddha Dharma as a Dharma of liberation. Hồi sáng mình nói là cái Phật Pháp, cái Pháp để mình đắc giải thoát. And precisely, you liberate yourself from the suffering. Cái Pháp giúp quý vị thoát cái khổ, giải quyết cái khổ của mình. You see, the Dharma is very practical. Cái Pháp nó rất là thực tiễn. It's designed to help us resolve our suffering. Cái Pháp nó giúp chúng ta giải quyết cái khổ. To relate the topic, cái vấn đề nó liên quan đến cái này. So why do you insist on making me suffer? Có người hỏi, rồi tại sao thầy cứ bắt con khổ hoài vậy? Tại sao thầy bắt con khổ? Why do I make you suffer? Why? Because you didn't resolve it. Because you didn't resolve it. You have to suffer until you resolve it. Simple as that. You didn't resolve it. Because you don't resolve it, you continue to suffer. Nếu quý vị phải khổ, tại quý vị phải nhìn cái khổ. Tại vì nếu quý vị không giải quyết cái khổ đó, quý vị sẽ tiếp tục khổ. You could ask yourself, you could tell yourself, well, I don't need to suffer anymore, and life's too hard already. Why do I have to keep on suffering? Nó đời con là quá khổ rồi, tại sao mình bắt khổ thêm làm gì? If you can find a way to resolve that thing that bothers you the most, the rest of the suffering can be easily removed. Cái khổ đó nó vô tận. Quý vị chỉ cần tìm cách giải quyết cái khổ, và cái khổ nhất thôi. You don't have to resolve all the sufferings. You only resolve what bothers you the most. Why is that? Tại sao? Mình chỉ cần giải quyết cái khổ mà cái khổ nhất của mình, không cần giải quyết mấy cái khổ nhì hoặc là ba. Why is that? Come on, you guys are smart. That's obvious. Quá dĩ nhiên, quá giản dị. Cái vị nghe thế. Why is that? When we cultivate, we concentrate on what gives us the most pain, the most struggle. Tại sao lúc mình tu chúng ta chỉ cần chú trọng vào những cái khổ mà nặng nề nhất, mà cái khó khăn nhất? Why? Yes, Vicky. Well, to progress, you have to have pain to progress. It's very simple. Oh, that's our Mexican neighbor now. Mariachi. If among all the suffering, among the sea of suffering you're confronting, you're facing, if you're able to spot the one that bothers you the most difficult, the most painful, that give you the most grief, and you resolve them, okay? And naturally, the less painful ones can no longer bother you. Isn't it obvious? Not to you, huh? So obvious to me. The problem is you solve the biggest, the most painful, and then the second most painful Become now the most painful. So that's why I didn't want to answer it. Never ends. That's not true. If you take care of the biggest problem, then you already get over a big hurdle, so the second one is not, in my mind, It's easy. it's easy. You think it's easy. Much easier to resolve. Yeah. Much easier to resolve. But Whether it is or not, you think it's easy. the other thing is,
the issue that you face change with the situation, with where you are, at certain age, at certain... You don't know what you're talking about. You hit number 10. Might as well quit now, Paul. Just quit now. Yes, ma'am. Scientifically speaking, let's say the most difficult has, let's say, there's a scale of what's most difficult and second difficult. So just from a theoretical perspective, let's say you can measure it, you can rank them. Okay, there's an absolute scale where it's most difficult. Maybe after you've solved the most one, then second becomes the most difficult. But on an absolute scale, it's much easier to solve the lower levels. That's what I'm talking about. That's true. Easier, things that are easier. My point here is that if most people prefer to solve the smaller problems first, okay? Ordinary people prefer to solve the smaller problems first. And just Cultivators prefer to go from the top down. The lay people like Kindi, he says, let me chip away something I know for sure I can work. And then the second one, and the second one, and the second one. See what my hand is? It's still the same level. Second one. You never end. You're not making progress. You keep on at the same level. You only solve one more problem. You see what I mean? You spend your entire life solving one problem. Same level. You say, gee, how much progress? See how much progress I'm making. Yes, you're making progress, but at the same level. You see that? Cultivators like us are much smarter. You're not supposed to find it funny. I can't help it. You see my point, my fallacy, the fallacy in people solving problems? They only solve what's feasible for them. Easy ones. Not the Easy hard ones. Okay? And for I'm advocating solving the problems you cannot solve. I'm not advocating solving the problem you can solve. the hard ones you put on the back burner, Yeah, precisely. and that's where it shouldn't be. Should be that. Khi mình đồng ý không? Cái người thường á, người ta chỉ chọn giải quyết những vấn đề mà dễ nhất có thể giải quyết được. Cứ giải quyết vấn đề xong, giải quyết thêm vấn đề nữa, nó cùng một cái trình độ đó thôi. Ok? Chả có gì mới hết. Còn cái người tu á, người ta giải quyết cái khó nhất, cái mà họ giải quyết không được. Đánh từ trên đến xuống. Còn cái người thường, người ta đánh từ dưới đến lên. Ta bỏ cuộc đời ấy, chỉ giải quyết những vấn đề mà họ có thể giải quyết được thôi. Họ không thể giải quyết những vấn đề mà khó khăn. Họ gọi là tự lừa dối, không dám nhìn những vấn đề khó khăn. Let me tell you, now it happens. Ordinary people, they don't dare look at what's difficult, too difficult for them. They don't dare look at it. All of a sudden, they're drowning in the worst ones. What's she talking about? Yes. See, we live in a world of what's conceivable. The cultivators have to live in a world that's inconceivable, so you can't think about it. We always have to do the things that we know that we can do, because otherwise we have to fight our mind. That's why you're ordinary people. That's right. You only behaving like ordinary people. I'm not talking to ordinary people. I'm looking at you as not unordinary people. Agree or disagree? Agreed. Agreed. Unfortunately, they all agree now. They're on the same page. Finally. For 1 minute. How is that for persuasion, huh? For 1 minute. Huh? That's where your ego can do trick to you. No, you're right. It's where the ego can play tricks on you. But you know why not? Ông này nó khôn lắm. Cái này là câu số 10 rồi. This is a 10th question today. It says, it's where the ego plays tricks. Cái này là cái con ngã nó lừa gạt mình. Tôi nói không có. Tại sao lừa gạt không được? Why is that? Why can't ego play tricks on you? Why is that?
Everyone, cái này quan trọng. This is very important. This is why it's so important. Tại sao quý vị không thể nào để ngã nó có thể gạt quý vị được? Why is that? Why can't the ego play tricks on you? Why not? Why? Because Why not? Quickly, don't think quickly. Why not? if Next. that's the problem, and I think that's the toughest problem. That's my ego is playing trick on me. There is no ego. Wrong. Yes. Yes. Ego's gone, it can't play a trick. Anyone? Someone else? Please help me out. Why can't the ego play tricks on you? Because it's in control. Your ego in control. Why not? Why not? Because you're not listening to him as your advisor right now. You threw him out the door. Because your good advisors tell you which is the hardest problem for you. Okay, that's fair. Okay. You don't decide. Because if you decide, You're in trouble. you You're in can big trouble. If you decide, you decide is always this way. This is so difficult for me. I can't take this. But this is all I can take. This is you know, in the history of mankind, this is the most difficult it's ever been encountered. When you decide, you always go for the easiest one, the thing, and you convince yourself so difficult. When you good no advisor says you fix this problem, it tends to be the hardest problem that you cannot handle. And he's the one who will remind you, you work at it, you fix it, you make it happen. And you say, but I can't. I can't do it. He said, yes you can. No, I can't. Yes you can. I refuse. You must do it. Did you get it? You know why? You understand why we get good no advisors? You cannot trust yourself. If you if you decide for yourself, then quý vị không thể nào tự quyết định. You know that? Yes, sir. If you practice by yourself, you always pick the lowest one because you need to make progress. And this is why Master Sri was genius. He asked me, cái này là cái tuyệt vời của Ngài Thiên Hóa. He gave me a problem I cannot fix. When he met with me, Ngài Thiên Hóa khi mà Ngài gặp tôi, thầy cho bài một cái bài tôi giải nó xong. He gave me my problem. He gave me my test. And then he said, go do it. Ngài Thiên Hóa cho bài xong đuổi. Only the good advisors can point me to the problem you're supposed to solve. Cái người thiền tri thức là người có cái trí huệ để chỉ quý vị nên giải quyết vấn đề. Tại vì quý vị không thể nào tự quyết định được. Because you don't know which problem should be solved. Agree? That's exactly what the point, the comment was made earlier. They change and now number 2 becomes number 1, number 3 becomes number 4, and so on. Because your mind is so confused. You cannot tell. Okay? Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yeah? Alright. So that's Sambodhi. We spent an hour and 15 minutes explaining about bright enlightenment. Bỏ một tiếng 15 phút để giảng sơ sơ về cái chánh giác. Okay.
And since we're running out of time, I have to explain the rest of the slide very quickly. Hết thì giờ mình giải quyết sơ. Samyak, tam niệm, stands for proper and equal, là chánh đẳng. What does it mean? Proper and equal. You notice that proper and equal here is different from the other enlightenment. Cái này là nói về cái giác ngộ này là vừa chánh đẳng chứ không phải là chánh. The other enlightenment is right enlightenment or proper enlightenment. Cái này this enlightenment is proper and equal. Cái trình độ thứ nhất á, là chánh giác. Cái trình độ thứ nhì cao hơn là chánh đẳng. What does it mean, proper and equal? This refers to the enlightenment of the Bodhisattvas. Cái này nói về cái trình độ của các vị Bồ Tát. They have attained the proper understanding, the proper wisdom. Các ngài Bồ Tát đã đắc được cái sự giác ngộ chính chắn, đúng. Okay. Not only is it proper, it's also equal to the enlightenment of the Buddhas. Và không những là đúng mà còn là cùng một cái loại hiểu biết của chư Phật. Meaning that these enlightened beings, the enlightened Bodhisattvas, see the truth. Có nghĩa là các vị Bồ Tát này thấy được sự thật rồi. The truth they see is the same as what the Buddhas see. Cái sự thật mà họ thấy được, các ngài thấy được, nó giống sự thật của Phật là thấy được. They perceive the same truth. Thấy được cùng một cái sự thật như nhau. Meaning that all the Bodhisattvas can see the same truth, same aspects of the truth. Có nghĩa là các vị Bồ Tát có thấy được cái sự thật cùng một loại với nhau. Okay? They got a glimpse of the truth. Họ bắt đầu thấy được sự thật. And what is the difference between the proper and equal enlightenment versus the right enlightenment? Cái chánh đẳng giác với lại cái chánh giác nó khác nhau chỗ nào? From the right enlightenment, từ cái chánh giác của nhị thừa tới cái chánh đẳng, and to arrive at the proper and equal enlightenment of Bodhisattvas requires a tremendous amount of work. Cần rất là nhiều thời gian. It's very difficult. Khó không được. Okay. Because we need to go through, resolve the delusions as numerous as dust motes. Tại sao như vậy? Tại cái vị A-la-hán thì biết chi Phật thì muốn đạt được cái Bồ Tát vị, được cái sự giác ngộ của Bồ Tát và giải quyết những cái loại mê hoặc nó nhiều như là trần sanh. We need to resolve a tremendous amount of delusions. Các ngài phải từ và giải quyết nó vô lượng
vô số cái loại mê in order for them to make it. That's why it's so difficult. Bởi vậy nó rất là khó. To think about that. Thành cái ý nghĩ chứ quan. The higher you rise in the ranking, the more you need to bước đầu. Vì thế, càng người lên cao, càng cần thầy. Questions or comments? Kịp thắc mắc gì không? Okay. So proper ego, in summary, proper ego refers to the enlightenment of the Mahayana, cái chánh đẳng giác, nó chỉ ám chỉ về cái sự giác ngộ của bên Bồ Tát thường, using Bodhisattva vehicle. Any bodhisattva or kind of bodhisattva? All the bodhisattvas, the ground bodhisattvas. Cái chánh đẳng giác này là ám chỉ về những cái trình độ mà địa trở lên. So the ground bodhisattvas. Okay. Doesn't mean starting with first ground and up. Yes. In fact. Like Master Shenhua, he has a lot of disciples who have attained the right enlightenment. Ngài Tiên Hoa có rất nhiều đệ tử đã đạt được cái chánh đẳng đó, chánh giác đó. Nhưng đều không bao nhiêu người đạt được cái chánh đẳng, but not many attain the proper equal. Not many. Nó khó như vậy. That's how difficult it is. Make no mistakes about it. To be able to train someone to reach light enlightenment is no easy feat. Một cái người mà có thể huấn luyện đệ tử đắc cái độ chánh giác là một chuyện phi thường, chuyện tinh thiên đặc biệt. Phải cần nói chuyện chánh đẳng giác. They don't need to mention the proper equal enlightenment. Those who reach the right enlightenment, you see, are superior beings. Những người mà đắc được cái chánh giác là một cái chuyện phi thường, khỏi cần nói cái chuyện chánh đẳng. Okay? Any questions? All right. And once, however, the proper equal enlightenment is not the perfect enlightenment, because the perfect enlightenment is Anuttara, meaning it's unsurpassed. That is the enlightenment of the Buddhas. Cuối cùng, cái Anuttara là cái chữ vô thường, có nghĩa là cái trình độ của chư Phật, là cái sự hiểu biết này nó vẹn toàn. Meaning that compared to the Bodhisattvas, the Buddhas can see the entire truth. The Bodhisattvas only see the partial truth. Nói một cách trắng trợn thì chư Phật thấy được cái hoàn toàn sự thật hoàn toàn. Còn các Bồ Tát chỉ thấy một phần của sự thật. That's how difficult it is. Nó khó như vậy. Cái gì phải thấy cái từ và chuyện một ngày một đêm nó xong. So it's a gradual process. It doesn't happen overnight. It takes a lot of work.
Okay. Questions or comments? Ai kiến nói mất gì không? Okay. Next slide. Slide number 2 for the day. Continue. So, another aspect of enlightenment, cách nhìn cách tâm bồ đề, the body mind, or the body mind. The great wisdom Shastra mentions 5 kinds of body mind. Cái đại luận đó, đại trí luận đó, thì nêu ra 5 cái tâm bồ đề. Number 1, bring forth a body mind. Thứ nhất là phát tâm bồ đề. Ok, phát tâm bồ đề. To bring forth a mind refers to the very first level. Tâm phát tâm bồ đề tức là ám chỉ về cái trình độ đầu tiên là thập tín. These are the 10 faiths. Okay. Number 2, subduing the body. Thứ nhì là phục tâm bồ đề. Subduing body meaning that you are able to subdue your afflictions and sever your mind. Quý vị có thể cắt được cái phiền não và có thể hàng phục được cái tâm của quý vị. Number 3, clear mind body. Thứ ba là minh tâm bồ đề. This refers to the ability to understand the all dharmas are not outside the mind. Hiểu được cái trình độ này, hiểu được tất cả cái pháp không ở ngoài cái tâm. This refers to the first round to the seventh round. Đây trình độ của sơ địa cho tới thất địa. Let me explain it to you. According to this great Shastra, number 1, the first level, refers to the levels from the Bodhisattva levels from ordinary to the third stage of cái phát tâm bồ đề, cái trình độ thứ nhất ấy, là nói về cái tâm những người Bồ Tát mà còn phàm phu cho tới tam quả. Okay. When you go to subduing body, and that refers to the arhats and the prajna Buddha. Cái mà phục tâm bồ đề để nói về ám chỉ về ngài A La Hán, các ngài A La Hán và ngài Đức Chi Phật. Meaning they're able to end their afflictions already. Có nghĩa là các ngài đó tới trình độ thứ nhì là ngài có thể liễu được cái khổ. Alright. Number 3, clear mind body. Thứ ba là cái minh tâm bồ đề. These are the enlightened people with low level enlightenment. Với minh tâm bồ đề là trình độ những người giác ngộ và trình độ còn thấp, mới bắt đầu hiểu, the beginning to understand. Okay, number 4, escaping body. Thứ ba là thứ tư là giải thoát, xuất đáo bồ đề. Okay. They attain the patience non-production, transcending triple realm, and arriving at a Buddha's fruition. Các ngài đã đắc được cái nhẫn của vô sanh pháp nhẫn và xuất tam thế
và đạt được tới cái Phật quả. Okay. This refers to the eighth ground Bodhisattva to the 10th ground Bodhisattva. And finally, the unsurpassed Bodhi, cuối cùng, vô thượng Bồ Đề. This is all called sitting in the great Bodhimanda and certifying the supreme proper involvement. Cái này cũng gọi là ngồi trong đạo tràng và chứng được vô thượng chánh đạo, cái vô thượng chánh giác. This is the Buddhahood. Cái này là trình độ của chư Phật. Okay. Any questions? This is easy, right? Just remember these things. There are lots of levels in our practice. Cái việc tu hành có nhiều cái giai đoạn đó. And you have to be patient with the beginning. At this level here, from level 3 to level 5, see give me something. From level 2, they can recognize the higher levels. Những cái vị mà tới trình độ mà A La Hán với Chư Phật, họ không thấy được mấy cái trình độ cao hơn của họ. They don't see the higher level. They cannot see. But however, all these people from 3 to 4 to 4, even though they don't know the exact level of someone else, but they can tell they're higher level than they are. Mặc dù các ngài không thấy rõ được cái trình độ của những người kia, đều các ngài có thể biết rằng những người kia cái sự hiểu biết nó rộng hơn mình. They can realize that the wisdom is higher and deeper than their own. Okay. Questions or comments? I call you Kamakan. Yes. Does a good knowing advisor have to be able to train the ordinary people as well as the possibility of higher level people? Câu hỏi là Bồ Tát huấn luyện người ra sao? Let me put it this way. You good know advisor, you ask now, you ask. This is just my personal opinion, it's not written anywhere. Okay? I'm stepping out in the limelight, so maybe wrong. Cái này thầy chỉ bịa chuyện ra để thành đừng quá tin thầy. Okay. 1 through 3 are not very competent with our practice. Cái người đối với cá nhân tôi đó, cái người từ trình độ thứ 1 tới thứ 3 đó, không phải là thiền tri thức giỏi. Because they don't know quite how to train. Tại họ vẫn chưa hiểu cách huấn luyện. When you get through escape body, remember, escape body, what does it mean? Look at the name, escaping body, meaning you get out and you arrive at the body. Cái xúc đáo Bồ Đề, tức là quý vị nghe nhiều cái tên Phật dạy dùng chữ rất là hay. Xúc là thoát ra, đáo để mà đến. Và cái người nào đã đến là they arrived, they got out, they arrived. Okay? These people are the people who are more likely to tell you how to get out and get out.
Oh, now this is interesting. So Just because your mind is clear doesn't mean you know how to get there. Or your emotional mind isn't. yeah, okay. How Level do you know 2 your is mind is clear? Well, when you get there, I will tell you. level 2 is aha. Yeah. Level 3 is 1 to 7. Right. also Bodhisattva of the level 3. And then 8, 9 is 8, 9, 10 and higher. From 7 to 8 is a huge gap. From from number 2 to number 3 is a huge gap. Just like from 1 to 2 is a huge gap. Highest level 1, first stage to 4th stage is a humongous gap. You cannot leave. You fall into the precipice. It's so difficult. From 3rd to 4th stage it is so difficult. Which one is fourth stage out? Number 2. Number 2? Yes. First is, Now everyone is interested. You are so far away from number 2 and yet you're so interested. You are so greedy. Quý vị tham lam không thể được. Nói chuyện đập vào, quý vị thích nghe dễ sợ. When I talk about deep principles, you're not interested. You only know who's number 1, who's number 2, you who's number started 3. saying it, I wanted to. I only want number 1. I want number 2. God, how horrible. You Yeah, started, I wanna agree. It's ask so you bad. I spent an hour and a half talking about deep principles, and no one is here he goes deep on. You know, and when I talk about number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, everyone wakes up. Finally, he's talking about something that interests me. What a boring lecture so far. Yeah. Master, you just raised your voice 10 octaves. I can hear you a lot better now. I couldn't. Yeah, it's because of competition with the dogs and the mariachi music. It's amazing. You don't realize it, but from the arhat to the bodhisattva is a huge gap. And then the bodhisattva themselves has even a small range from 1 to 7 where it is so difficult to make progress, but it's still reasonable. But one from number 3 to number 4, it is so difficult. I think 1 and 2 is bad enough. That's why number 4 is actually a call. Bởi vậy cái đường trình độ thứ tư gọi là gì? 1 and 4 is 1 and 2 are bad enough. Never mind 3. 4. Number 3 is bodhisattvas. That's what most people refer as bodhisattva. Cái trình độ thứ 3 gọi là Bồ Tát. Number 4 is mahasattva. Thứ tư gọi là Đại Bồ Tát. Cái giác ngộ nó có giai cấp là như enlightenment has a lot of gradations. There's bodhisattvas and great bodhisattvas. Bồ Tát là có Đại Bồ Tát. Thành Bồ Tát mà gặp Đại Bồ Tát là quỳ xuống mà lại. So the bodhisattva, you see mahasattva, they hit their head on the wall. Bing, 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 bing. Please teach me. Keep it. Give it. When bodhisattva sees mahasattva, I'm frightened out of the wits. Yes, any questions? Yes. You've been ignoring it, yeah, but that's all right. So why is it so difficult to go from 3rd level bodhisattva to 4th level? I mean, arhat to 4th level arhat. It doesn't say, why would that be hard? Tại sao khó như vậy? Từ trình độ thứ 3 đến trình độ thứ 4 thì nó khó như vậy. Thất điển tới bát điển sao nó khó như vậy? Because the nature of the delusion of the 8th round of bodhisattva is so subtle. We're talking about arhats. Oh, you're talking about 1 or 2? 1 to 2? 3 to 4. 3 to 4, yeah, I'm talking about bodhisattvas.
I'm talking about arhats, but you're saying it's the same thing with the 8th grade? No, it's not. Okay. It's not. From 1 to 2, the third stage arhat to the 4th stage arhat, which is at number 2. Okay. First stage alpha, number two. Yes, the 4th stage arhat is number 2, meaning that they are able to transcend the triple realm already. I'll never see that. Okay, it's very difficult because from 3rd stage arhat to 4th stage arhat, they have to do so much work. Tại vì từ tam quả a la hán tới tứ quả a la hán khó vậy sao? Phải nhiều cái mê hoặc. There's so many delusions you need to get rid of before you make it. Tam quả mà muốn tới tứ quả phải gạt rất nhiều cái mê hoặc mới tới được. It's painful. From 1 to 3 is pretty reasonable. From 3 to 4 is Are all those delusions on the same level, or is this? no, Okay. much more difficult. Right. The higher you rise, the much more subtle it becomes. That makes sense. That makes sense. So, for example, from 3 to 4, hàng đến tới 3 và tới 4, we're talking about Bodhisattva. From 7th round to 8th round, it is so difficult. Từ thất điển tới bát điển khó không thể được. Okay? So you really need a teacher in both cases. And I don't know why these things stopped at 10 round. I think it's with equal enlightenment. Number 4 is up to equal enlightenment. If you ask me. Even though I'm not checking my books, but it seems to be missing one level. No, it's not. And then, of course, from 4th to 5th, it is one of the most difficult. Từ cảm giác từ thứ tư đến thứ năm là cái mà khó nhất mà có thể tu. It is the most difficult one. That's how difficult it is. Any questions? I don't want any help. Now you know everything there is to know about enlightenment. Because biết tất cả về, biết hết tất cả về giác ngộ rồi. Yes? Seems like a long way to go just to get out number 1. Number 1 is pretty easy. Small, yeah. Pretty easy actually. Any questions? Yes, people are whispering, but I don't know what they're whispering about. Yeah? No? Only my mind is happy. She says, it's pretty easy to me. I'm happy. Sure. No. Okay. So far, so good? It only gets interesting when you get to number 4. Cái vị tới trình độ thứ tư. That's when each level have different dharmas. Một cái trình độ nó có cái pháp để cần tu for you to get out and rise to the next level. Okay. Một trình độ nó có cái pháp để cái vị tu để mà đắc cái giải thoát, để mà thăng lên cái trình độ tiếp
it gets more interesting the higher you rise, of course. Càng lên cao càng thú vị hơn. Yes. Let's say to go from 2 to 3, do you need to be some like in Pure Land where it's really good for cultivation to get across, or can you be like in this world and being able to have a condition to go to the next level? Không phải là từ trình độ thứ nhì tới độ thứ ba, mình ở đây là nên về tới quá trình độ. My gut feeling is that each person is different, but my gut feeling, my personal feeling is that once you reach number 2, you don't need to go to the pure. Mỗi người mỗi khác. Cá nhân tôi, khi mình đắc được sớm, đắc được A-la-hán hoặc Vị Chi Phật rồi thì không cần tới định. Once you reach number 2, quý vị khi đắc được cái nhị quả, thì tới cái trình độ thứ nhì rồi. I would rather be here. Tôi khi tôi đắc được nhị quả, tới cái trình độ thứ nhì, tôi chẳng thà tôi tới đây, tôi thích ở trình độ. I would rather go back. But you take a risk of getting stuck. Huh? But you take a risk of getting stuck. You don't go to the Pure Lands. You never get stuck. You never get stuck. What about the Arhats that go to the weird Pure Land where they stay forever? They stuck. No. When you reach an Arhat or practical Buddha, on the way to number 3, your goal is to get to number 3, not to get stuck. Okay. But you have to have the intention to go on. Yes. The intention is to go number 3. Yeah. Then it's better to cultivate here. Because Harder conditions, you got more to work with. Because you can accomplish a lot more here than in the field. Đối với trình độ thứ nhì, cá nhân tôi, tới trình độ thứ nhì thì tôi chẳng thà tôi tới đây, còn bất tỉnh thôi là còn trình độ. Có người gọi nó như vậy sợ bị kẹt không? Tôi nói không, mình thì điều kiện mình muốn đắc được cái trình độ thứ 3, rồi tới nào mình đắc được bộ, tới địa đó, đắc địa đó. Thì đối với tôi thì ở xứ Ta Bà này đó, tu nó thuận tiện hơn, mình có trình độ, tại mình không còn sợ. So it's implicitly saying that at level 1, for us to go from level 1 to 2, or even progressing in level 1, we need to go to Pure Land. Yes. But if you're not, you're still in 1, you're better off in Pure. Nói cách khác, những cái người muốn đi, một người ở trình độ thứ nhất á, phát tâm Bồ Đề thôi, cái vị tốt nhất cái vị nên về qua trình độ. There's nothing else, nowhere else better than the Pure Land for you. Afterwards, I prefer to be back. Sau khi cái vị mà đắc được tứ quả là hán trở lên rồi, cái vị tu đâu cũng được. Tôi tu phải bất tỉnh. I prefer to be back and tell you the truth. Yes. When you say you can accomplish more here, you mean you can accomplish more in terms of you can benefit more beings? I don't see how you can accomplish more than in the Pure Land if there you're pretty much assured of accomplishing Buddhahood. Yeah. But what do you mean by you can accomplish more here? You can benefit more beings, because there's more people that need help, or Cái thắc mắc là tôi nói là ở đây ngoài bất tịnh này thì thành công nó nhiều hơn, nhưng ngoài nghĩa là sao? Và cái thành công giúp nhiều chúng sanh hơn là sao? You
Depends on your preference, tùy cái mỗi người. But it's much harder to cultivate it. That's why you tend to accomplish more. Tại cái quả này nó khó tu nữa. Càng khó tu thì càng thành công nó nhiều hơn. The more difficult it is to cultivate, the quicker you can accomplish it. Okay, higher risk, high return. Càng nguy hiểm thì càng thành công càng nhiều. Questions? Ai thắc mắc gì không? No questions? Okay. Yes. Any questions? So you're saying that if you're able to accomplish 1 and 2, then it's better just to return back here because you can achieve or progress further. Did I hear you right? Just my personal feeling. I feel that once I reach 4th stage arhatship or higher, I prefer to go back to being pure light. I don't want to be in pure light anymore. Cá nhân tôi thôi á, nếu mà khi mà tôi đắc được tứ quả trở lên rồi, tứ quả A-la-hán trở lên rồi, thì tôi muốn trở về là cõi bất tịnh. Tôi muốn ở cõi tịnh độ. Yes. Anyone else? Yes. I just want to make sure my understanding. Within the level 1, right, we have from 1 to 8, and then the 3 levels of Arhat is in level 1. Yeah. Right? If I get into, if one get into the Arhat level, even the first level of Arhat, you will not come back to lower level. At the next level, you're always gonna start as Arhat. Yeah. Well, it doesn't mean that you can progress. You can be similar. Yeah, you start there, right? Yeah. But if one is at Arhat, the first level, then that means that we cannot go down as animals. You can. Cannot. So it's at least equal to our human realm or Yes. No, you basically in 7 more lifetimes you reach 4th stage natural. no matter what you do. And that's what Yeah. You come back to human realm 7 more times, and then you reach 4th stage okay, it's So fine. it's not bad. Yeah, It's not Yeah, bad. right, but then what's so hard about it? What's so hard about it then? If you're gonna make it, you know you're gonna make it. You say it's so hard to get from 3 to 4, but you're gonna get there anyway. You're gonna get there anyway. So It's a matter of time. So, but why is it so hard? Irreversibility. You cannot no longer regress, Yeah. but it takes a long time. For 7 example, lifetimes. you reach a 1st stage aha, and so now you will no longer regress. Right. 7 lifetimes might be pretty. 7 lifetimes. Yeah, it's fine. It's not bad, right? It's not bad, it's fine. Except that, It's not bad. except that if you do it wrong, each lifetime might last like billions of years. Why is that? You go to Because you heaven? screw up. You go to one of the heavens? You screw up. So it's better to go back to human being for 7 lifetimes. Then at least it's only 60 years average. Right? If you pick something, another level, or another like inhaling your lifetime really long. You stay up there forever. That okay. You see the trick. You see, you only count 7 in the human realm, but between each human existence, you have to go to the heavens.
Oh, Yeah. Yeah. Now Now you you're talking. Now we gotta find out we more. go down to the numbers now. you don't go to the human realm right away. You go to the heavens first. If I don't want to, I said, no. Is the heavens in It's my between? vow. It's during the 49 days. It's my vow to say I want to be a human being. Okay. What if in the count 7 lifetimes? Okay. Pay attention now, girls. Okay. I'm Just trying because to- a man talks doesn't mean it doesn't concern you. I'm trying to understand. Let's say you girls reach first stage arhat, right? I'm not talking to men anymore. They used up the quota already. So you know you will come back to this human realm for 7 more lifetimes, right? And you will reach fourth stage arhat, right? Okay. But what if the next lifetime you go to the 8th samadhi? How many years is that? It's like 1 billion years, isn't it? 80,000 great kalpas. Billions of years. But It's no but an if. But if you vow, right? I mean, if Doesn't matter. Doesn't matter. The next lifetime you go to the 8th level, the heaven of non-thought, no thought, and neither thought. Whatever that heaven is called. Okay. Heaven of neither thought or non-thought. At 80,000 great kalpas, you'd be stuck up there. You hear me? So it's a big waste of time. Who wants to be up there for 80,000? You get up there and you do nothing. It's a gigantic waste of time. okay, so two things. You assume that You're stuck there for 80,000 great kalpas. It's better And than you go back the first time, human realm, right? And you go back, let's say you reach first stage arhat again. You will. And then second time around, go up there again. Another 80,000 great kalpas. why you go up there? Because maybe when you come back as human being, you don't know that you are aha, so you choose to go to heaven when you die. Because you committed offenses against bodhisattva. This is Since you can't fall to the hell, to the animal realm, to anywhere else, you have to go up there. See, the more blessed one, first stage arhat, the one who goes up to the lowest level of heaven. Yeah. Doesn't fall right away. It's very fast, right? It's the ones who are stupid and commit offenses, they go way up there. And they stuck there for 80,000 great kalpas, doing nothing. That's horrible. You're wasting your life. Well, if that's the case, it'd be much better to go to the Pure Land and make this progress. That's right. Yeah, Precisely. Yeah. At least in the Pure Land, you're progressing. Because Amitabha is teaching you. Right. When you go to, hi, come in. If you go, here's a problem. See, you guys are so greedy. You only count at only a number of times, 7 times the human realm. Right. You're wrong. I look at the amount of time it takes me. Please have a seat. You can have a chair if you like, or you see. Okay, you're in the middle of our conversation. These guys are crazy. They talk about nonsense. Okay, bear with us. We're talking about the level of attainment in Buddhism, where we talk about arhatship, which is like the level of station. There are 3 levels: first stage, second stage, third stage, and fourth stage. Fourth stage is the highest level, arhat. Okay, this is what the Hinayana, the small vehicle Buddhism, aspire to attain as the highest level of attainment. Now, when you reach first stage arhatship, you can no longer progress. By definition, when you reach first stage arhatship, it's very important in Buddhism. When to reach first stage arhatship, very important. You have to try to get there. If you can't get there, you have to go to the Pure Land. Because Pure Land, you're safe. You no longer are in any danger. When you reach first stage arhatship, you still are in danger. Because even though you come back to human realm,
7 more lifetimes, then reach 4th stage where you are safe from then on. You have no more danger. What I'm talking about, like for us danger humans, is that we can get killed, we can get hurt, we can fall to a lower realm, like we become an animal. Okay? A dog. Okay? You can fall to the house. That's danger. It's a lot of suffering. So when you cultivate, you see, when people know, they'd rather minimize the risk. They don't want to fall anymore. So that's why in cultivation, in Buddhism, we tell you that you should try to reach 1st stage arhatship, because you can no longer regress. Whereas when you're with humans, you can fall to an animal realm, you can fall to the hells, you can become a hungry ghost, all those things. Bad things. It's called reincarnation. Okay? So the Buddhists who understand avoid the reincarnation wheel. They don't want to go to the heavens either. Okay? Because the heavens, after your blessings run out, you fall back. Just like when you have money, you use up money, you become poor again. That's the way it is. Okay? It's nothing lasts forever. So in Buddhism, we teach you, our disciple is that you need to reach 1st stage arhatship at least, so that you know you are guaranteed continued success. You will not fall anymore. But here's a problem. So all these guys, these crazy, these ambitious people, greedy people, my disciples, who says, then I make it 1st stage arhatship, I'm safe. No, you're not. Okay? Because from us, we look at how quickly you reach from 1st stage arhatship to 4th stage arhatship, because that's when you're safe. You no longer are confused. Is it clear? And my point here is that even though the 1st stage arhat can fall on the wheels, they come back to human realm for 7 times, 7 more lifetimes. Okay, and they become 4th stage arhatship automatically. Okay. The problem is that the 1st stage arhatship can go to the heavens, different kinds of heavens. The most blessed 1st stage arhatship will go to a lowest level heaven so they can fall right away. And right away. And they become arhats quicker. The lower level, like some of the arhats I know, lower level arhats I know, who are committing offenses, serious offenses, they will rise to the highest level heavens, where they become suspended in time for 80,000 great kalpas, which is a long, long time. For nothing. But the length of life And they of the fall earth, back. isn't it? So 80,000 great kalpas, 80,000 times 60 million. How many years? Oh, You multiply it for me. don't bother. So when you go from human realm to the highest level heaven, that's 80,000 great kalpas. You are suspended in time for quadrillions of years for nothing. And then you fall back to the human realm. You do it 7 times. It's not as good for you to go to the Pure Land where you progress. Did you see what that? You got that? That's why my point is that if you are in the first group, the first level, who aspires to greatness, then you're better off in the Pure Land. So you need to go 2 or 3. After 2, that's when it's safe for you to go anywhere. Yes. So when you are at the low level, you commit offense because you come back when you don't know that you are at the high level, so you commit offense. Yes. You still could, even if you're 1st stage arhat, you have some wisdom, but you're still stupid, if you ask me. And you don't know that you are at the... And you're committing offense. Because you're stupid, you commit offenses. For example, I'll give you an example to make it clear to you. Okay? For example, you're not supposed to cheat on your wife. But she is so attractive. And she's willing.
Who are you to say no? That's stupidity we're talking about. It's beyond us. Okay? Am I making sense in you, text? In this society, Sure. where you have two consenting adults, okay, and she's, perfectly willing. Who are you to say no? And that's the nature of our stupidity. The circumstances push us to the point where we commit offenses and we don't even realize it's the wrong thing to do. Yeah. Doesn't seem like it. Yeah, it doesn't seem like it. Is it perfectly acceptable? You see? And that's the nature of ignorance. Ignorance is that we are doing the wrong thing, we don't even know we're doing the wrong thing. Yes. Ba nghe có hiểu không? Không hiểu. Anh nói về mấy cái quả vị mà trí huệ của Phật giáo là sơ quả, cái tứ quả. Thì sơ quả thì không nên ở cõi này, mà nên về cõi tịnh độ. Tại vì tịnh độ nó an toàn. Còn cái sơ quả vẫn còn tạo nghiệp như thường. Tôi gặp rất nhiều cái vị từ sơ quả tam quả tạo rất là nhiều nghiệp, làm rất là nhiều cái lỗi lầm rất lớn. Họ lỗi lầm như vậy thì họ sẽ bị kẹt. Họ kẹt lâu lắm. Mặc dù họ không thể thối lui, họ không thể nào làm con chó, họ không thể làm con súc vật, nhưng mà họ sẽ bị kẹt ở quả trời 80.000 kiếp. Mỗi lần mà sinh quả trời như vậy, họ kẹt giống như cái gì ngủ vậy. You realize that you go to the heavens, to those heavens, those highest level heavens, it's like you're in a sleep mode. You're accomplishing nothing. Quý vị biết không? Quý vị lên cái quả trời vô sắc giới đó, nó cũng giống như cái bị ngủ vậy, không làm gì hết. You're accomplishing nothing whatsoever. It's a waste of time. Yeah. Mình phí cuộc đời của mình. It's just like you're sleeping for so long and do nothing. You're wasting your life. Okay? Well, you're not suffering, but it's a waste of time. Yeah. Yes. Are you sure that's a real example about committing adultery? I mean, what are the odds of them getting married anyway? Because they are not interested in sex. They get married because they're not interested in sex. They get married because they need to make babies. Okay. But once they make babies, then they're really not interested in sex. What do you mean they shouldn't be? For example, in Buddhism, there are lots of stories where the bodhisattvas manifest as a human being. Okay, they're born as human beings. Yeah. And then they get married. And then they make children. What for? So that they can train them to become bodhisattvas. Right. But they're not there for the sake of enjoying sex or enjoying all those things. They're there because they have a job to do. Okay, for us, ordinary people, all the sensual pleasures are our objectives, are our meaning in life. That's For right. them, it's an expedient for another goal, another higher purpose. Yeah. Does it make sense? Yes. They don't stop at anything. Just because they're not interested in sex doesn't mean they don't have sex. Look like it. He said, now I have an excuse to see. Yes. I just need to do it. Yeah, I mean, there must be a reason for all this, right? For my being here. Look says. Cái vị hiểu, cái vị Bồ Tát, cái vị A-la-hán mặc dù các ngài đã không có còn ham cái dục vọng, không ham cái chuyện tình dục. Để có muốn nghĩ các ngài không làm chuyện tình dục, các ngài cũng có quyền làm tình dục. Nếu có cái nhân duyên họ làm tình dục như thường. Cha như có nhiều Bồ Tát, họ hiện ra, họ sinh ra khỏi này, làm người. Sau rồi họ lập gia đình, họ đẻ đứa con ra để làm gì? Để đứa con họ nó cũng trình độ họ luôn nữa. Để sau họ đi rồi có Bồ Tát trong thế gian.
cái người A La Hán, người Bồ Tát, những cái gì mà có trí huệ trong Phật giáo, người ta không có tham chuyện tình dục, không có nghĩa người ta không làm chuyện tình dục. Ông ấy cũng cười, nói là như vậy là chuyện tình dục tôi là cũng có lý. Yes? Any other question? It's not. It's okay. So let me remind you again. For most people in our Dharma ending age, cái thời buổi này, okay, we are much better off in the Pure Land. Chúng ta về trình độ tốt hơn. Because with no risk. When you go to the Pure Land, you eliminate the element of risk, and you have no longer suffer. And that's why in Buddhism we advocate you go to the Pure Land, because all those people who live in the Pure Land have no more suffering. Bởi vậy bên Phật giáo khuyên quý vị nên về khỏi tịnh độ, và những người ở khỏi tịnh độ không còn khổ, thiếu thì no longer suffer. We suffer, mình mới khổ. Look at your life. There's some moments are good, most of the time it's a lot of suffering. You have to work every day for 8 hours a day. For most people, 55 hours a week to 70 hours a week. Okay? Work, and you go home, you're tired. You see your family, you don't have any energy for your family. To me, you suffer. You make money, but you suffer. Okay? Our existence is characterized by suffering. Okay? And in the Pure Land, this is why the Buddhists would go to the Pure Land, because in the Pure Land, there's no more suffering. Period. This is the best thing you want for your loved ones and for yourself. And những cái người mà hiểu là muốn sinh về quả tịnh độ, nó gắn gì nữa. Okay, this is a wonderful knowledge, because the Catholics, they aspire to be born to the heavens. It's a good place. Người Công giáo muốn tu lên cõi trời, chỗ rất là tốt. You also have a lot of bliss, but you still have suffering. Thì cuối cùng vẫn khổ như thế. Okay. Whereas for the Buddhist, you go to the Pure Land, you experience a higher level of bliss, much higher level of bliss. Let me assure you. I know. Okay. Quý vị biết không? Lên quả trời đó, nó sướng lắm. Nhưng cái sướng nó bằng gốc của cái sướng ở bên tịnh độ, bằng gốc. Bên tịnh độ nó sướng. And the suffering and the bliss you experience in the Pure Land, you experience it without ever the suffering. And that's why it's the safest place, it's the best place for everyone. Thành ra đối với quả tịnh độ là chỗ tốt nhất chúng ta có thể tới. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, we got a little bit over, so why don't we stop here, and we transfer the merit and virtues to help Christie's and Carol's Christie's grandma to get to the Pure Land. Okay? This is what we do. We do something good, and the blessings generated from that, we transfer it we give it away to help others get to the Pure Land. Okay?